Máy bay lao xuống biển ở Nam Thái Bình Dương vào khoảng 9 giờ 30 giờ sáng giờ địa phương. Ngày 27 tháng 9, một chuyến bay Air Niugini đã bị rơi xuống biển ở đường băng ngắn tại sân bay ở quốc gia Micronesia ở Nam Thái Bình Dương. Chiếc Boeing 737 thuộc hãng hàng không Air Niugini khi đó đang chở 36 hành khách và 11 phi hành đoàn. Jimmy Emilio, tổng giám đốc của sân bay Chuuk ở Micronesia cho biết, đường băng khá ngắn nên máy bay đã trượt dài và lao xuống biển. Ngay lập tức các đội cứu hộ và người dân quanh khu vực đã đến và giải cứu các hành khách và phi hành đoàn trên chuyến bay. Thật may mắn tất cả 36 hành khách và 11 phi hành đoàn đã được giải cứu, không có thương tích nghiêm trọng nào được báo cáo. Chỉ có chiếc máy bay đang chìm dần. Emilio nói nhà nước Liên bang Micronesia là một đảo quốc nằm ở Thái Bình Dương, phía đông bắc Papua New Guinea. Liên bang Micronesia là một chuỗi đảo nhiệt đới dài 2.700 km với trên 600 hòn đảo, cách vài trăm dặm về phía bắc của đường xích đạo. 4 tiểu bang là đảo Chuuk, Kosrae, Pohnpei và Yap. FSM chia sẻ biên giới biển với quần đảo Marshall, Palau, Papua New Guinea và Guam. Địa hình của Micronesia chủ yếu là các đảo có núi cao và các đảo san hô. Micronesia là một điểm du lịch được nhiều du khách quốc tế yêu thích.